cùng mình chuyển nhà cho bọn Isobot Sevilla nha Chắc các bạn vẫn còn nhớ cái tanh Sevilla này Mình mới đăng gần đây thôi Tanh này thì mình để trước nhà cho anh em qua xem bét dễ ngắm á Nhưng mà anh em lậm hơi nhiều, nó vơi đi nhanh quá Mà đây là một dòng mình rất là thích cho nên mình quyết định làm một cái thùng 30 lít để giấu chơi riêng Bây giờ mình sẽ bắt ra cỡ 50 con Cái miếng này chắc là đủ nè Sevilla là một dòng có rất nhiều ưu điểm luôn Thứ nhất á, size khá là khủng Mình so sánh với một bé Cow cho các bạn dễ hình dung nha Kích thước của dòng cao là không hề nhỏ nha các bạn Nhưng khi để chung một bé Sevilla thì không là gì hết Tốc độ lớn hơi nhanh thôi nhưng mà đẻ rất là nhiều nha Phải 50-60 con một ổ lận á Hôm bữa mình gặp bà đẻ này chỉ trong khung hình đó thôi là đã đếm gần 40 con baby rồi Vì kích thước lớn cho nên bọn nó ăn khá là nhiều và cũng khá là trâu Nhiệt độ nóng như ở Hồ Chí Minh hay là nhiệt độ lạnh đều có thể cân hết Một điểm trừ đối với mình là màu sắc không mắc mắt Nhưng mà với anh em nào mê phố màu đen trắng thì cái này phải gọi là 10 điểm cộng luôn tóm cái váy lại thì sevilla là một dòng dễ chơi dễ trúng thưởng cho nên là hôm